Chỉ cần một cú nhấn nút sai lầm, cả bầu trời có thể bốc cháy. Bạn nghe có thấy rùng mình không? Chiến tranh thời này không cần hàng năm trời chuẩn bị, mà chỉ trong vài phút, hàng trăm tên lửa, hàng chục máy bay chiến đấu có thể lao vào nhau, biến biển xanh thành biển lửa, và Biển Đông, nơi được coi là nóng nhất hành tinh, hoàn toàn có thể trở thành tâm điểm của một cuộc không chiến khổng lồ giữa hai siêu cường Mỹ và Trung. Trong video này, chúng ta sẽ cùng tái hiện kịch bản giả định từ lúc tín hiệu đầu tiên bị nhiễu cho đến khi hàng trăm quả tên lửa đan chéo bầu trời, và cuối cùng chỉ còn lại tro tàn, khói bụi cùng những ánh nhìn vô vọng. Đây không chỉ là câu chuyện về vũ khí hay sức mạnh công nghệ, mà còn là lời cảnh tỉnh về cái giá thật sự của chiến tranh hiện đại. Bạn nghĩ sao? Liệu một sai sót nhỏ có thể kéo cả thế giới vào thảm họa? Hãy cùng theo dõi đến cuối video và để lại ý kiến trong phần bình luận nhé. Và như mọi khi, trước khi vào hành trình đầy khói lửa này, nhớ bấm like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ kịch bản nào. Giờ thì, chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Biển Đông sáng sớm hôm đó không ồn ào, không náo động. Mặt biển phẳng lặng như một tấm gương xanh, chỉ có gió biển lùa thành từng đợt sóng nhỏ. Thế nhưng, trên cao, bầu trời lại căng như dây đàn. Từng lớp sóng vô hình của radar, tín hiệu điện tử, thông tin tình báo đang dệt nên một tấm lưới chằng chịt phủ kín không gian. Trong tấm lưới ấy, một chiếc máy bay trinh sát chiến lược của Mỹ, loại RC-135 đang lặng lẽ bay theo đường bay định sẵn. Nhiệm vụ chính thức nghe qua thì đơn giản: thu thập số liệu khí tượng, radar và thông tin tín hiệu. Nhưng ai cũng hiểu, đằng sau lớp vỏ bọc khoa học, đó là con mắt điện tử mở to, quét sâu vào vùng trời, vùng biển nhạy cảm. Trong khoang lái, ánh sáng xanh từ hàng chục màn hình chiếu lên khuôn mặt căng thẳng của phi hành đoàn. Kim đồng hồ trên bảng điều khiển chạy đều, các dải sóng trên màn hình dao động nhịp nhàng. Không ai nói gì nhiều, chỉ có tiếng quạt gió của động cơ phản lực và tiếng tít tít của radar. Không khí đặc quánh nhưng căng nặng. Đúng 8 giờ 21 phút, tín hiệu cảnh báo đầu tiên hiện lên ở góc màn hình. Một vùng nhiễu mờ dần bao trùm lấy đường bay. Cả khoang lái nín thở. Người sĩ quan tín hiệu nhanh tay xoay núm điều chỉnh, nhưng kim đồng hồ đột ngột nhảy loạn. Đèn báo đỏ bật sáng, nhấp nháy liên hồi. Có nhiễu điện từ cực mạnh phía trước. Giọng phi công phụ vang lên gấp gáp. Chỉ trong vài giây, toàn bộ hệ thống trên máy bay như bị một bàn tay vô hình bóp nghẹt. Tín hiệu liên lạc bị cắt đứt. Động cơ phụ không khởi. Động. Toàn thân chiếc ARC-135 rung lắc dữ dội, giống như một con cá voi khổng lồ mắc cạn trong lưới điện tử. Đèn trong khoang chớp tắt liên tục. Âm thanh báo động bíp bíp vang lên dồn dập đến mức át cả tiếng động cơ. Phi công chính kéo cần lái, cố giữ máy bay ở độ cao 11 mét, nhưng tất cả chỉ số dao động bất thường. Tốc độ giảm mạnh, hướng bay lệch gần 30 độ so với quỹ đạo ban đầu. Một mùi khét nhẹ bốc lên từ bảng mạch, khiến không khí càng thêm ngột ngạt. Ở mặt đất, tại trạm radar giám sát ở đảo Guam, tín hiệu chiếc RC-135 dần yếu đi rồi biến mất hoàn toàn trên màn hình. Hệ thống tự động lập tức phát cảnh báo khẩn cấp về trung tâm chỉ huy không quân Mỹ. Đèn trong phòng trực chuyển sang màu đỏ. Từng nhân viên đứng bật dậy, mắt dán chặt vào màn hình. Cùng lúc đó, ở phía bên kia, trong một căn cứ không quân ven biển của Trung Quốc, chuỗi radar mặt đất đồng loạt phát hiện vật thể lạ đang tiến vào vùng giới hạn. Tốc độ chậm, không trả lời tín hiệu cảnh báo. Cả trung tâm chỉ huy như bùng nổ. Sĩ quan trực ban hét lớn: mục tiêu xâm nhập, chuyển cấp độ chiến đấu ngay lập tức. Các nắp hầm phóng thẳng đứng bật mở. Khí lạnh bốc lên từ các ống phóng tên lửa phòng không HQ-22. Trong khoảnh khắc, mục tiêu đã được khóa. Tọa độ hiện rõ ràng trên màn hình. Một mệnh lệnh ngắn gọn vang lên: phóng. Bệ phóng rung lên, một vệt lửa trắng lao vút lên trời, xé toạc tầng mây, để lại sau lưng đuôi khói dài hàng chục km. Trên khoang lái RC-135, chuỗi báo động vang inh ỏi. Phi công chính gào lên tín hiệu khóa mục tiêu, chuẩn bị né tránh. Nhưng mọi thứ đã quá muộn. Ở độ cao 10,80 m, quả tên lửa đuổi kịp. Chỉ trong nháy mắt, một quả cầu lửa khổng lồ bùng nổ. Ánh sáng chói lòa xé toạc bầu trời, phản chiếu xuống mặt biển thành vệt vàng rực rỡ. Các mảnh vỡ rải ra khắp nơi, tạo thành một vòng khói đen cuộn tròn như chiếc nhẫn khổng lồ. Trên radar của cả hai phía, tín hiệu mục tiêu biến mất. Một khoảng lặng nặng nề bao trùm. Ở Washington, trung tâm chỉ huy không lực Mỹ báo cáo mất liên lạc với RC-135, tọa độ cuối cùng cách đảo Hải Nam 42 km về phía đông nam. Mọi kênh liên lạc đều phăng phắc. Không ai biết phi hành đoàn còn sống hay đã tan biến cùng quả cầu lửa kia. Nhưng ai cũng hiểu, một ngòi nổ vừa được kích hoạt. Trong vòng vài phút ngắn ngủi, từ một đường bay định kỳ, Biển Đông đã biến thành vùng trời đỏ lửa. Không cần tiếng súng dồn dập, chỉ một cú nhấn nút,
Một quả tên lửa phóng đi đã đủ để đẩy cả hai siêu cường tiến gần hơn tới bờ vực của một cuộc xung đột khổng lồ. Tin báo mất liên lạc với AC-135 vừa được gửi về Lầu Năm Góc, cả trung tâm chỉ huy như nổ tung. Đồng hồ trên tường chỉ đúng 8 giờ 30 phút. Trong vòng chưa đầy 10 phút sau vụ nổ trên không, Washington đã họp khẩn. Căn phòng ngập ánh sáng xanh từ màn hình radar toàn cầu, từng dấu chấm đỏ hiện lên trên bản đồ điện tử, báo hiệu hoạt động bất thường ở Biển Đông. Các cố vấn an ninh quốc gia, tướng lĩnh không quân, hải quân đều có mặt. Mọi ánh mắt đổ dồn về bản đồ nơi hiển thị tọa độ cuối cùng của RC-135 chỉ cách đảo Hải Nam 42 km. Nếu chúng ta không phản ứng ngay, họ sẽ coi thường chúng ta. Nhưng nếu phản ứng quá mạnh, cả khu vực sẽ bùng nổ. Một vị tướng nói nhanh, giọng run run. Chỉ trong vài phút, Bộ Quốc phòng Mỹ đưa ra quyết định nâng mức báo động ở Biển Đông lên cấp độ cao nhất, triển khai toàn bộ nhóm tác chiến tàu sân bay. Từ Guam, thông điệp khẩn được gửi thẳng đến bung tàu sân bay USS Ronald Reagan. Con quái vật nổi trên mặt biển, dài hơn 330 mét, mang theo gần 80 máy bay chiến đấu và hàng nghìn thủy thủ. Trên bung tàu, những chiếc đèn đỏ đồng loạt sáng lên. Tiếng còi báo động hú dài dội vào sóng biển. Các cánh cửa thép khổng lồ bật mở. Từng nhóm kỹ thuật viên mặc áo phản quang chạy hối hả, kéo ống dẫn nhiên liệu, kiểm tra từng con ốc trên thân máy bay. Một phi công trẻ, mồ hôi lấm tấm trên trán, đội mũ bay, bước vội lên buồng lái chiếc A-18E Super Hornet. Động cơ phản lực khởi động, gầm rú như sấm, gió cuộn tung bụi sơn trên bung. Hơn 20 chiếc Hornet xếp thành hàng, chuẩn bị cất cánh. Ở phía sau, những chiếc F-35B Lightning II được nạp đầy bom dẫn đường GPS và tên lửa không đối không AIM-120. Chưa đầy 15 phút sau báo động, cả bung tàu sáng rực như ngọn đèn khổng lồ giữa biển. Hệ thống radar E2D Advanced Hawkeye trên tàu cũng bật hết công suất, quét vòng liên tục. Trong phòng chỉ huy, các sĩ quan dán mắt vào màn hình. Một giọng dõng dạc vang lên. Toàn bộ phi đội sẵn sàng cất cánh trong 7 phút nữa. Trong khi đó, ở phía bên kia, tại căn cứ không quân Linh Xui của Trung Quốc, tình hình cũng khẩn trương không kém. Chuỗi radar mặt đất quét liên tục, phát hiện nhiều tín hiệu mới từ hướng Nam Biển Đông. Các sĩ quan trực ban lập tức báo cáo về Bắc Kinh. Lệnh được truyền xuống, triển khai toàn bộ phi đội J-20 tàng hình và J-16 đa năng. Tiếng động cơ phản lực rền vang khắp đường băng. Hơn 30 chiếc J-20 bật chế độ tàng hình. Lớp sơn hấp thụ sóng radar lấp lánh dưới ánh nắng. Bên cạnh đó, những chiếc J-16 mang theo tên lửa không đối không PL-15 được lắp vội, 4 quả treo kín dưới cánh. Một chiếc KJ-2000 cảnh báo sớm cũng lăn bánh ra đường băng, chuẩn bị cất cánh để dẫn hướng toàn bộ phi đội. Các radar cảnh giới ven biển Hải Nam đồng loạt chuyển sang chế độ toàn công suất. Tín hiệu radar vẽ thành mê cung trên màn hình, những đường bay chồng lấn lên nhau. Một sĩ quan trẻ hít sâu rồi thốt lên, nếu bây giờ khai hỏa, mọi thứ sẽ vượt khỏi tầm kiểm soát. Nhưng lệnh từ trung tâm chỉ huy vẫn rất ngắn gọn, sẵn sàng chiến đấu. Ở tít phía xa, bầu trời Biển Đông bắt đầu sáng theo nghĩa khác. Tín hiệu radar từ hai phía phù chồng tạo thành một vùng nhiễu xạ rộng hơn 300 km. Trên màn hình vệ tinh quân sự Mỹ, từng điểm sáng nhấp nháy liên tục. Một cố vấn thốt lên, cả khu vực biến thành bàn cờ khổng lồ. Sự căng thẳng không chỉ nằm ở các nút bấm. Từng con người trong khoang điều khiển, trong buồng lái đều cảm thấy áp lực nghẹt thở. Trên USS Ronald Reagan, nhịp tim của phi công tăng vọt, tay nắm chặt cần điều khiển. Ở Hải Nam, các phi công Trung Quốc thắt dây đai, mắt dán chặt vào bảng hiển thị. Chỉ trong chưa đầy 30 phút sau sự cố RC-135, hơn 120 máy bay chiến đấu từ cả hai phía đã sẵn sàng lao vào bầu trời. Cả Biển Đông rực lên bởi ánh sáng của đèn hiệu, của radar, của phản lực đang tăng tốc. Không ai nói ra, nhưng tất cả đều hiểu. Chỉ cần một sai lầm, một cú bóp cò sẽ mở ra cánh cửa của cuộc không chiến lớn nhất trong thế kỷ. Trên màn hình radar của USS Ronald Reagan, hàng chục tín hiệu từ phía Bắc bất ngờ sáng rực, từng chấm đỏ nhấp nháy liên tục, báo hiệu những chiếc J-20 và J-16 đã rời đường băng Hải Nam. Ở cùng thời điểm, hệ thống cảnh báo sớm trên chiếc E2D Hawkeye của Mỹ cũng phát hiện tín hiệu phóng từ mặt đất. Âm thanh báo động kéo dài, chát chúa. Tên lửa phòng không được phóng đi. Giọng một sĩ quan vang dội trong phòng điều khiển. Ngay sau đó, từ bờ biển Trung Quốc, 12 quả tên lửa HQ-2, 12 đồng loạt xé toạc tầng mây, để lại những dải khói trắng đặc quánh. Trên bầu trời, từng vệt sáng dài như những cây giáo khổng lồ cắm thẳng lên trời. Cả khu vực như sáng rực trong vài giây ngắn ngủi. Ở độ cao 9 mét, nhóm F A-18E Super Hornet đầu tiên của Mỹ vừa vượt qua đường trung lập. Chuỗi đèn cảnh báo trong buồng lái nhấp nháy điên loạn.
Phi công trưởng hét lớn. Tên lửa khóa mục tiêu. Thả mồi nhiệt ngay. Ngay lập tức, hàng chục quả mồi nhiệt bùng sáng sau đuôi máy bay, bay loạn xạ như mưa sao băng. Nhưng không phải quả tên lửa nào cũng bị đánh lừa. Hai quả HQ-22 vẫn bám sát. Tiếng cảnh báo rít lên từng hồi chói tai. Một phi công trẻ cố kéo gấp cần lái. Chiếc Hornet nghiêng gần 70 độ để né, nhưng chỉ trong tích tắc, một quả tên lửa lao trúng cánh trái. Cả thân máy bay lóe sáng, xoáy tròn rồi cắm thẳng xuống biển, để lại cột khói đen cuộn lên như chiếc nấm khổng lồ. Trong phòng chỉ huy tàu sân bay, ký hiệu trên màn hình biến mất. Một sĩ quan siết chặt nắm đấm, lặng người. Đó là chiếc Hornet đầu tiên bị hạ, cũng là Sình, mạng đầu tiên mất đi trong cuộc đối đầu này. Không còn là mô phỏng, không còn là giả định, đây đã là thực tế phũ phàng. Trong khi đó, ở hướng ngược lại, 6 chiếc F-30 Lambi Lightning II lợi dụng lớp mây dày, hạ thấp độ cao để áp sát bờ biển. Họ mang theo loại tên lửa hành trình JASSMR, tầm bắn hơn 900 km. Đúng 9 giờ 12 phút, 4 quả JASS được phóng đi, lao sát mặt biển. Ánh mặt trời phản chiếu lên thân kim loại khiến chúng sáng bạc, như những mũi tên ánh sáng lao về phía các trạm radar ven bờ. Chuỗi radar trên bờ kịp phát hiện, lập tức bật còi báo động. Các khẩu đội phòng không bổ sung khai hỏa. Trên bầu trời, thêm 8 quả SAM nữa rạch ngang, tạo thành mạng lưới dày đặc. Nhưng tốc độ của JASM quá nhanh, chỉ trong chưa đầy 3 phút, 2 trạm radar ven biển đã bị đánh trúng. Tiếng nổ vang dội như động đất. Cột lửa cao hơn 200 mét bùng lên, khói đen cuộn thành vòng xoáy. Một phần mạng lưới cảnh giới ven bờ tạm thời tê liệt. Bên trong trung tâm chỉ huy Trung Quốc, màn hình chớp loạn, nhiều khoảng trắng xuất hiện. Một sĩ quan trực ban đập mạnh xuống bàn, thốt lên: họ đã phá thủng lưới radar rồi. Nhưng cuộc ăn miếng trả miếng không dừng lại ở đó. Từ độ cao 11 mét, 3 chiếc J-20 tàng hình bất ngờ xuất hiện trong vùng mây, bật radar trong vài giây để khóa mục tiêu, rồi lập tức phóng đi 6 quả tên lửa PL-15. Âm thanh rít dài xé toang bầu trời, vệt lửa đỏ rực lao thẳng về phía nhóm Hornet còn lại. Các phi công Mỹ phản ứng cực nhanh. Một chiếc F-A-18 lao xuống thấp, thả mồi nhiệt liên tiếp. 2 quả tên lửa bị đánh lừa, nổ tung giữa không trung. Nhưng một quả PL-15 khác vẫn lao tới. Chiếc Hornet trúng đạn ở phần đuôi, thân máy bay rung lắc dữ dội, rồi nổ tung thành quầng lửa chói lòa. Ở phía sau, một chiếc J-16 của Trung Quốc đang bám theo mục tiêu thì bất ngờ dính đòn phản công. Một chiếc F-35B bất ngờ từ dưới lớp mây vọt lên, phóng 2 quả AIM-120. Một quả trượt, nhưng quả còn lại lao trúng thân J-16. Chiếc máy bay bùng cháy, để lại vệt khói dài trước khi rơi xuống mặt biển. Trên màn hình chỉ huy hai bên, các ký hiệu liên tục biến mất. Cả Mỹ và Trung Quốc đều chịu tổn thất trong những phút đầu tiên. Không chỉ trên không, dưới mặt biển, các tàu khu trục Mỹ cũng bắt đầu phản ứng. Hệ thống AIGIS bật toàn công suất, phóng đi 16 quả tên lửa SM-6 để đánh chặn. Những vệt sáng bạc lao lên, cắt ngang bầu trời, đâm vào mạng lưới tên lửa từ đất liền. Mỗi điểm va chạm là một chớp sáng khổng lồ, biến cả không trung thành pháo hoa chết chóc. Ở bung tàu USS Ronald Reagan, các phi công chuẩn bị cất cánh tiếp. Từng chiếc Hornet, từng chiếc F-35 lao vút khỏi bung, để lại luồng lửa xanh đỏ kéo dài. Tiếng động cơ gầm rú át cả tiếng sóng. Các kỹ sư mặt đất vội vàng nạp thêm nhiên liệu, lắp thêm bom dẫn đường GBU-31. Chỉ trong vài phút lại đẩy thêm một loạt máy bay lên bầu trời. Trong khi đó, ở Hải Nam, các phi công Trung Quốc cũng không kém phần căng thẳng. Từng chiếc J-20 lao vọt lên, để lại đuôi khói trắng. Những chiếc KJ-2000 bay vòng quanh, phát sóng radar, vẽ bản đồ chiến trường. Chỉ trong vòng 25 phút sau loạt đạn đầu tiên, bầu trời biển Đông đã biến thành chảo lửa thực sự. Hơn 40 máy bay chiến đấu tham chiến trực tiếp, hơn 50 quả tên lửa các loại được phóng đi. Từng vụ nổ sáng rực, từng đám khói bốc cao như tháp lửa. Một sĩ quan Mỹ thốt lên trong phòng chỉ huy: đây mới chỉ là khởi đầu thôi, và chúng ta đã mất 2 máy bay. Ở phía đối diện, một sĩ quan Trung Quốc cũng cứng giọng báo cáo: chúng ta mất một J-16 và một trạm radar ven bờ. Không ai còn nghi ngờ gì nữa, Biển Đông đã chính thức bùng cháy. Và điều tệ hại nhất là không bên nào chịu lùi bước. Sau loạt đụng độ đầu tiên, tưởng như hai bên sẽ tạm dừng để tính toán. Nhưng thực tế thì ngược lại, Biển Đông chẳng còn yên bình mà đã biến thành một bàn cờ điện tử khổng lồ, nơi mỗi tín hiệu radar là một quân cờ sống chết trong tích tắc. Trên màn hình E2D của Mỹ, hàng trăm chấm sáng đỏ và xanh đan xen như bầy ong vỡ tổ. Cùng một lúc, hệ thống cảnh báo báo hiệu hơn 60 mục tiêu khả nghi, nhưng không ai dám chắc đâu là thật, đâu là giả. Các trạm tác chiến điện tử Trung Quốc ở đảo Hải Nam đã tung ra sóng nhiễu cường độ cực mạnh. Kết quả, toàn bộ tần số liên lạc ở dải 23 GHz gần như tê liệt. Một phi công Mỹ bực dọc hét vào vô tuyến: tôi không nghe thấy chỉ huy, tín hiệu toàn rẻ.
Nhưng trong tai nghe, thứ duy nhất anh ta nhận được là tiếng rít kéo dài như bầy ong vò vè. Các mệnh lệnh từ tàu sân bay bị bóp méo, không tới được đội hình ngoài khơi. Trong không gian ấy, những chiếc F-35 vốn được coi là bóng ma tàng hình lại bị biến thành kẻ mù. Radar không quét nổi mục tiêu. Dữ liệu hiển thị lúc có lúc không. Một phi công Mỹ thậm chí còn bắn nhầm vào mục tiêu ảo, một tín hiệu giả do Trung Quốc phát ra từ mặt đất. Quả AI-120 lao thẳng vào khoảng không, để lại sau lưng một vệt khói trắng vô nghĩa. Phía Trung Quốc cũng chẳng khá hơn. Trong trung tâm chỉ huy ở Hải Nam, bản đồ điện tử hiển thị chập chờn, hàng loạt tín hiệu xanh, đỏ nhảy, múa loạn xạ, giống như những vệt mưa sao ảo. Một sĩ quan trẻ nhìn chằm chằm vào màn hình, không biết đâu là máy bay Mỹ, đâu là tín hiệu mồi. Dạ, anh ta lẩm bẩm, chiến trường này đúng là mê cung tín hiệu. Các phi công J-20 trên bầu trời thì phải dựa nhiều hơn vào cảm biến hồng ngoại. Trong làn mây dày đặc, họ chỉ còn cách nhìn vào vệt nhiệt phản lực để phân biệt kẻ thù. Nhưng ánh sáng mồi nhiệt từ Hornet và F-35 bắn ra liên tiếp khiến họ hoa mắt. Mỗi vệt sáng giống như một ngôi sao băng, lấp lánh rồi tắt ngúm. Một phi công J-20 bất ngờ phóng nhầm PL-15 vào mồi nhiệt, để rồi chỉ vài giây sau chính anh ta bị phản công từ một A-18 ở cự ly gần. Ở dưới mặt biển, các tàu khu trục Mỹ cũng phải đối mặt với cơn bão vô hình. Sóng điện từ mạnh đến mức hệ thống AEGIS trên một tàu bị treo cứng gần 40 giây. Trong chiến tranh hiện đại, 40 giây lặng tương đương cả một đời người. Đúng lúc ấy, 3 quả tên lửa hành trình từ bờ Trung Quốc lao thẳng tới. Rất may, hệ thống phòng thủ tầm gần CIWS kịp hoạt động, phun ra hàng ngàn viên đạn 20mm, tạo thành bức tường lửa chắn đứng. Một quả bị hạ ngay trên không, 2 quả còn lại nổ cách mạn tàu chỉ hơn 400 mét, làm toàn thân con tàu rung lắc dữ dội. Ở phía đối diện, hệ thống radar của Trung Quốc cũng bị tấn công ngược. Máy bay tác chiến điện tử IA-18G Growler của Mỹ bay vòng xa, phát sóng gây nhiễu cực mạnh. Các trạm radar mặt đất liên tục nhấp nháy, lúc bật lúc tắt, giống như trái tim loạn nhịp. Một sĩ quan Trung Quốc thở hắt. Chúng ta bịt mắt đánh nhau rồi. Trên không, hỗn loạn lan rộng. Các phi đội vốn bay theo đội hình nay bị xé lẻ. F-35 và J-20 bám nhau trong những vòng xoáy dữ dội. Nhưng không ai nghe được lệnh chỉ huy. Một phi công Hornet cố gắng gọi đồng đội. Alpha 2, cậu đâu rồi? Nhưng tín hiệu chìm trong nhiễu loạn. Chỉ vài giây sau, chiếc Hornet đó bị trúng đạn, nổ tung thành quầng lửa đỏ. Đó là cái chết lặng lẽ, không đồng đội nào kịp chứng kiến. Ở độ cao thấp hơn, 5 chiếc J-10 6 bay thành hàng, định đánh thọc vào nhóm tàu hộ tống Mỹ. Nhưng khi vừa áp sát, cả nhóm bị lọt vào bẫy điện tử. Hệ thống radar Mỹ tạo ra tín hiệu giả, khiến họ tưởng như có tới 12 mục tiêu. Trong cơn hoang mang, 2 chiếc J-10 6 va quệt nhau khi đổi hướng, bùng nổ thành quả cầu lửa kép. Chỉ còn 3 chiếc thoát ra, nhưng cũng phải vội vàng rút lui. Trận chiến không chỉ là súng đạn, mà giờ đây giống hệt một trò chơi cúp điện toàn cầu. Radar bật rồi tắt, liên lạc lúc có lúc không. Mỗi phi công buộc phải dựa vào bản năng và kinh nghiệm. Một phi công Mỹ kể lại, tôi không còn nghe thấy tiếng ai, chỉ thấy tiếng tim mình đập và tiếng còi báo động kéo dài. Cùng lúc đó, một phi công Trung Quốc cũng viết trong nhật ký điện tử, mọi thứ trước mắt tôi chỉ là những vệt sáng trắng trên nền trời đen. Tôi không biết mình đang nhắm vào máy bay địch hay ảo ảnh. Chúng tôi như những con thiêu thân trong báo điện tử. Trong 40 phút đầu tiên của cuộc hỗn chiến, cả hai bên đã mất tổng cộng 9 máy bay chiến đấu, trong đó có 4 của Mỹ và 5 của Trung Quốc. Nhưng con số này chỉ là phần nổi. Cái mất lớn hơn chính là sự kiểm soát. Khi radar mù lòa, khi thông tin liên lạc bị cắt, toàn bộ chiến trường biến thành mê cung. Không, ai còn kiểm soát được gì. Không ai dám chắc lệnh ban ra có tới được phi công hay không. Một tướng Mỹ ngồi trong trung tâm chỉ huy đã thốt lên, đây không chỉ là trận không chiến, đây là cuộc đấu trí vô hình. Và trong cuộc đấu này, chúng ta đang vừa chơi cờ vừa bịt mắt. Khoảng 10 giờ 30 phút, sau hơn 1 giờ hỗn loạn trên bầu trời, Washington chính thức ra lệnh mở màn giai đoạn tấn công tầm xa. Trong khoang chỉ huy của USS Ronald Reagan, một sĩ quan dõng dạc mở toàn bộ ống phóng Tomahawk. Ngay lập tức, 32 ống phóng đồng loạt bật nắp. Những quả tên lửa hành trình Tomahawk dài hơn 5 mét, nặng gần 1,5 tấn, lao vút lên từ bung tàu như những mũi tên bạc khổng lồ. Tiếng động cơ phản lực gầm rú trong thủng không gian, để lại đuôi lửa dài quét ngang bầu trời. Chưa đầy 3 phút, hơn 40 quả Tomahawk đã rời bệ, bay theo quỹ đạo cong, hướng thẳng vào dải radar và căn cứ tiếp vận ven biển Trung Quốc. Từ trên vệ tinh, cảnh tượng giống như một đàn sao băng lao cùng một hướng. Bầu trời vốn đã đỏ rực vì lửa đạn, giờ lại được tô thêm những đường sáng bạc chói mắt. Dưới mặt biển, sóng bị nén bởi sức ép phản lực, dựng thành từng đợt cao tới 5 mét, đánh thẳng vào mạn tàu. Ở phía bên kia, Trung Quốc lập tức triển khai lá chắn phòng thủ. Các khẩu đội HQ-19, loại tên lửa phòng thủ tầm xa,
được ví như lá chắn thép đồng loạt dựng đứng. Từng ống phóng mở ra, ầm ầm như tiếng chống trận. Rồi chỉ trong vài giây, 20 quả HQ-19 lao lên, vẽ nên những đường sáng đối nghịch, cắt chéo bầu trời. Từ xa nhìn lại, cả vùng trời như một tấm lưới ánh sáng khổng lồ, nơi Tomahawk từ biển lao vào, còn HQ-19 từ đất liền vươn lên chắn lại. Mỗi điểm chạm là một vụ nổ rực sáng, sáng đến mức làm mờ cả ánh mặt trời ban ngày. Trong khoang chỉ huy radar Trung Quốc, màn hình dày đặc tín hiệu. Một sĩ quan báo cáo, 10 quả Tomahawk bị đánh chặn ngay trên không, nhưng còn ít nhất 25 quả vẫn đang lao tới. Lệnh bổ sung lập tức phát ra. Kích hoạt LD-2000. Những pháo phòng không tầm gần LD-2000 bắt đầu gầm rít, phun ra hàng ngàn viên đạn 30. Đạn vẽ nên những vệt sáng đỏ chằng chịt, giống như lưới lửa phủ kín bầu trời thấp. Một vài quả Tomahawk nổ tung khi bị trúng loạt đạn, nhưng vẫn có những quả vượt qua, lao thẳng vào mục tiêu. 9 giờ 58 phút, một căn cứ radar ven biển Trung Quốc trúng 3 quả liên tiếp. Tiếng nổ dội vào núi đá, hất tung đất đá và thép lên cao hàng trăm mét. Toàn bộ hệ thống điều khiển trong bán kính 2 km bị tê liệt. Những cột khói đen dựng thẳng, hòa cùng khói cũ thành một bức tường mờ đục chắn ngang bờ biển. Nhưng Trung Quốc không đứng yên chịu trận. Chỉ vài phút sau, từ đất liền, họ phóng đi một loạt 24 quả tên lửa đạn đạo chống hạm DF-21D, loại được mệnh danh sát thủ tàu sân bay. Các quả đạn dài như toa xe lửa lao vút lên, rồi uốn cong theo quỹ đạo hướng về hạm đội Mỹ ngoài khơi. Trên tàu USS Ronald Reagan, còi báo động hú liên hồi. Các hệ thống AEGIS đồng loạt khóa mục tiêu. Hơn 15 quả tên lửa đánh chặn SM-6 lao lên, va chạm trực tiếp với DF-21D trên tầng cao. Mỗi vụ nổ tạo thành quả cầu lửa sáng rực, sóng xung kích lan ra làm rung lắc cả bung tàu. Dưới mặt biển, sức ép khủng khiếp làm sóng dồn dập, dựng cao gần 7 mét. Các thủy thủ phải bám chặt tay vịn để không bị hất văng. Không khí đặc quánh mùi khét của nhiên liệu cháy, hòa với hơi muối từ sóng biển. Trong 20 phút, bầu trời Biển Đông biến thành sân khấu công nghệ khổng lồ. Một bên là Tomahawk, biểu tượng của hỏa lực Mỹ. Một bên là HQ-19 và DF-21D, niềm kiêu hãnh của công nghệ phòng thủ Trung Quốc. Hai dòng công nghệ lao vào nhau, tạo ra màn trình diễn ánh sáng chết chóc, vượt xa bất kỳ bộ phim nào con người từng dựng. Một kỹ sư Mỹ trên bung tàu thốt lên: "Tôi chưa từng thấy thứ gì giống thế này." Bầu trời sáng như pháo hoa ngày Quốc khánh, nhưng mỗi đốm sáng là một cái chết. Ở phía đối diện, một binh sĩ Trung Quốc cũng run rẩy ghi vào sổ: "Chúng tôi không còn phân biệt đâu là ngày, đâu là đêm. Mỗi cú nổ đều làm mặt đất dưới chân rung lên như động đất." Kết quả sau loạt giao tranh đầu tiên, khoảng 18 quả Tomahawk trúng mục tiêu, phá hủy ít nhất 2 trạm radar, một kho nhiên liệu ven biển. Nhưng phía Mỹ cũng phải hứng chịu tổn thất. Một tàu hộ tống bị DF-21D đánh trúng mạng, bốc cháy dữ dội, buộc thủy thủ đoàn phải khẩn cấp dập lửa. Cả hai bên đều tung ra công nghệ tối tân nhất, nhưng cũng nhận ra một sự thật lạnh lùng: không có hệ thống nào là bất khả xâm phạm. Trong chiến tranh hiện đại, tấn công và phòng thủ diễn ra đồng thời, như hai bàn tay liên tục đan chéo. Chẳng ai giữ thế thượng phong lâu được. 10 giờ 58 phút, bầu trời Biển Đông chính thức biến thành địa ngục. Không còn phân biệt đâu là mây trời, đâu là khói lửa. Chỉ thấy cả một tấm màn đỏ rực phủ kín từ chân trời này sang chân trời khác. Trên không, hơn 120 máy bay của cả hai phía đang lao vào nhau. F-35, F-A-18 của Mỹ đối mặt với J-20, J-16 của Trung Quốc. Mỗi cú nhào lộn, mỗi lần bẻ lái đều kèm theo tiếng gầm rú xé trời. Những vệt lửa dài cắt ngang tầng mây, nổ tung thành từng quả cầu sáng. Không còn đội hình rõ ràng, mọi thứ biến thành một cơn bão kim loại. Một chiếc J-20 phóng liên tiếp 2 quả PL-21. Cùng lúc, một F-35B của Mỹ kéo gấp cần lái, thả mồi nhiệt sáng chói. Một quả tên lửa bị đánh lừa, nhưng quả còn lại lao trúng thân. Trong nháy mắt, chiếc F-35 nổ tung, biến thành cuồng sáng như mặt trời nhỏ. Cách đó vài km, một Hornet bắn hạ thành công một J-16. Xác máy bay lao xuống biển, để lại vệt khói đen dày đặc. Dưới mặt biển, hạm đội cũng đang điên cuồng. Ở trung tâm, tàu sân bay USS Ronald Reagan và USS George Washington tung toàn bộ phi đội. Từ hai vung tàu, hơn 40 máy bay chiến đấu khác liên tục lao lên, để lại những luồng lửa xanh đỏ cuộn xoáy. Các kỹ sư mặt đất làm việc trong khói bụi, mồ hôi và mùi nhiên liệu nồng nặc, vừa nạp bom vừa đẩy máy bay ra đường băng. Phía xa hơn, các tàu khu trục Mỹ phóng loạt tên lửa hành trình Tomahawk thứ hai, thêm 28 quả. Những vệt sáng bạc cắt ngang mặt nước, lao về bờ. Ngay lập tức, từ đất liền Trung Quốc, hàng chục quả HQ-9B
và AQ-19 dựng đứng, bắn ngược lên. Bầu trời như tấm lưới chằng chịt. Mỗi điểm giao nhau là một vụ nổ sáng chói. Trên bung, một tàu hộ tống Mỹ, hệ thống CWS khai hỏa, phun ra hàng ngàn viên đạn 20mm. Đạn đỏ như mưa sao rơi, chặn đứng một quả tên lửa chống hạm đang lao tới. Nhưng chỉ vài giây sau, một quả khác xuyên qua, nổ ngay sát mạn tàu. Sóng xung kích hất văng thủy thủ xuống biển. Bung tàu rung lên như bị xé toạc. Trên đất liền Trung Quốc, các bệ phóng pháo phản lực PHL-191 đồng loạt khai hỏa. Hàng chục quả đạn bay lên cùng lúc, để lại những vệt khói trắng xoáy cuộn. Chỉ vài phút sau, mặt biển bùng sáng với những vụ nổ khổng lồ. Sóng cao tới 10 mét nổi lên, cuốn phăng cả xuồng nhỏ và mảnh vỡ tàu. Đáp trả, từ hạm đội Mỹ, các tàu khu trục lớp Arleigh phóng loạt 36 quả SM-6, vừa để chặn tên lửa, vừa tấn công ngược. Mỗi lần phóng, bung tàu sáng rực, tiếng nổ vang dội như sấm giữa trời. Cảnh tượng khổng lồ nhất là trên cao, hàng trăm vệt khói trắng và đuôi lửa vàng đỏ đan xen, tạo thành mạng nhện ánh sáng khổng lồ bao phủ toàn bộ khu vực. Vệ tinh quân sự Mỹ ghi nhận, chỉ trong vòng 12 phút, có hơn 200 quả tên lửa các loại được phóng. Con số ấy vượt xa cả một chiến dịch thông thường, biến Biển Đông thành bầu trời sáng nhất hành tinh. Một nhà quan sát từ Philippines nói lại, từ đất liền nhìn ra, cả bầu trời như đang bị đốt cháy, ánh sáng rực hơn cả hoàng hôn, nhưng đó là ánh sáng của chết chóc. Trong không trung hỗn loạn, một sự cố đau lòng xảy ra. Hai chiếc F-A-18 của Mỹ do nhiễu điện tử mất liên lạc với nhau. Khi cùng vòng qua lớp mây dày, họ đâm trực diện. Một tiếng nổ khủng khiếp vang lên. Hai quả cầu lửa hòa vào nhau, rơi xuống biển như cơn mưa lửa. Các sĩ quan trên tàu sân bay nhìn màn hình chỉ huy, ký hiệu hai phi công biến mất cùng lúc. IM lặng bao trùm khoang chỉ huy. Ở phía ngược lại, một phi đội J-20 Trung Quốc định đánh tập trung vào nhóm tàu hộ tống Mỹ, nhưng chưa kịp tiếp cận, họ bị IA-10 Tam Growler phát sóng gây nhiễu, radar mù lòa, hệ thống dẫn đường nhảy loạn. Một chiếc J-20 bị bắn hạ ngay sau đó, biến thành cột lửa chói lòa. Mọi thứ diễn ra cùng lúc. Trên không, tiếng rít của tên lửa, tiếng động cơ phản lực, tiếng nổ vang dội. Trên biển, tiếng sóng va vào thân tàu, tiếng pháo CIWS rít như cưa máy, tiếng kim loại vỡ vụn. Trên đất, những bệ phóng rung chuyển, lửa bùng lên, mặt đất nứt toác như động đất. Khán giả có thể hình dung đây không phải một trận đánh thông thường, mà giống như cảnh cao trào trong một bộ phim bom tấn, nơi bầu trời, mặt biển và đất liền đồng loạt rực sáng. Mỗi giây trôi qua là thêm một vụ nổ, thêm một sinh mạng biến mất. Chỉ trong vòng 90 phút giao tranh toàn diện, cả hai bên đã phóng tổng cộng hơn 450 quả tên lửa và mất ít nhất 20 máy bay chiến đấu. Hai tàu chiến Mỹ bị thương nặng, trong khi 3 trạm radar ven biển Trung Quốc bị xóa sổ. Nhưng điều khiến cả thế giới rùng mình không phải là con số thương vong, mà là hình ảnh từ vệ tinh. Cả một vùng biển rộng hàng trăm km sáng rực như vết sẹo cháy khổng lồ trên trái đất. 11 giờ 45 phút, sau hơn 2 tiếng liên tục gầm rú, Biển Đông không còn là chiến trường rực lửa như lúc đầu mà biến thành biển khói xám ngòm. Những vệt sáng chằng chịt trên radar đã thưa dần, nhưng sự ai ám áng ấy không phải là bình yên, mà là dấu hiệu của kiệt quệ. Trên bung tàu USS George Washington, kho vũ khí gần như trống trơn. Các kỹ sư mặt đất lục lọi từng thùng đạn, nạp nốt vài quả bom dẫn đường còn sót lại. Phi công đứng bên cạnh máy bay, mặt mũ lấm lem dầu và khói, chẳng còn hô hào nữa. Ai cũng hiểu, mỗi lần cất cánh bây giờ không còn là chiến thuật, mà là một canh bạc sinh tử. Ở phía bên kia, các căn cứ ven biển Trung Quốc cũng chẳng khá hơn. Những kho tiếp vận cháy dở, xe tiếp nhiên liệu bị bỏ lại giữa sân bay. Phi công J-20 buộc phải cất cánh với nửa bình xăng, mang theo chỉ 2 quả tên lửa thay vì 4. Một sĩ quan trực ban thở dài. Chúng ta bắn hết rồi, cái còn lại chỉ là ý chí. Trên không, những trận đối đầu giờ không còn dồn dập như cơn bão. Thay vào đó, từng cặp máy bay rời rạc, lạc trong làn khói dày. Một chiếc F-A-18 phát hiện một J-20 trong mây. Cả hai cùng phóng tên lửa ở cự ly gần. 2 quả đạn lao vào nhau, nổ tung ngay giữa khoảng không. Ánh sáng chói lòa rồi tắt ngúm. Cả hai phi công còn sống sót, nhưng không còn đạn. Họ chỉ bay vòng quanh, nhìn nhau trong im lặng, rồi tách ra, chẳng bên nào đủ sức đánh tiếp. Một chiếc J-16 khác, khi cố hạ thấp độ cao để vòng về căn cứ, bị pháo phòng không của chính đồng minh khóa nhầm. Loạt đạn vạch trời, thân máy bay rung lắc. Phi công buộc phải nhảy dù giữa hỗn loạn. Bạn, cú đôi khi chỉ cách nhau một chớp radar. Dưới mặt biển, âm thanh cũng khác hẳn. Không còn loạt tên lửa phóng dồn dập, không còn CIWS vít chói tai. Thay vào đó là tiếng lửa cháy rừng rực trên bung tàu, tiếng nước ùa vào khoang bị thủng,
Tiếng kêu cứu lạc lõng vang lên giữa sóng. Một tàu hộ tống Mỹ nghiêng gần 20 độ. Thủy thủ vật lộn trong vô vọng để bơm nước ra. Bên kia, một khinh hạm Trung Quốc cháy đỏ, khói bốc lên như cây nấm khổng lồ. Trên vệ tinh, Biển Đông nhìn chẳng khác gì một nghĩa địa nổi. Hàng trăm mảnh vỡ, hàng chục xác tàu, dầu loang thành từng vệt dài như những vết cắt trên mặt nước. Sóng biển phản chiếu ánh đỏ cam, khiến cả vùng biển giống như một tấm gương máu loang lổ. Trong khoang chỉ huy, các tướng lĩnh cũng không còn nói về chiến lược, không còn những câu ra lệnh sắc gọn, thay vào đó là những câu cụt ngủn. Cất cánh được không? Còn đạn không? Có tín hiệu sống sót nào không? Chiến tranh hiện đại với tất cả công nghệ, radar, vũ khí dẫn đường đến cuối cùng vẫn quay về bản năng sống còn thô sơ nhất. Một phi công Mỹ ghi trong nhật ký điện tử: chúng tôi không còn chiến thuật, mỗi lần kéo cần lái là một lần cược với tử thần. Tôi không biết mình còn bay được bao lâu nữa. Phía Trung Quốc, một binh sĩ trực radar cũng viết vội: màn hình trống rỗng, kho đạn hết. Chúng tôi nhìn nhau, ai cũng im lặng. Không còn kẻ thù, chỉ còn sự mệt mỏi. 12 giờ 30 phút, những đòn bồi cuối cùng được tung ra. Từ tàu sân bay Mỹ, vài quả bom cuối cùng rơi xuống, tạo thêm những vụ nổ lẻ tẻ dọc bờ biển. Từ đất liền Trung Quốc, những quả HQ-9B cuối cùng được phóng, nhưng chỉ đánh trúng sóng và khói. Cả hai bên đều phóng đi những gì còn sót lại, không phải vì hy vọng chiến thắng, mà chỉ để không bỏ phí viên đạn nào. Âm thanh nổ nhỏ dần, ánh sáng mờ đi. Trên bung tàu, phi công ngồi thẫn thờ, tay buông khỏi cần lái. Ở căn cứ, sĩ quan gục đầu xuống bàn, đôi mắt đỏ hoe vì khói và mất ngủ. Biển Đông từ chỗ sáng rực như ban ngày, giờ chỉ còn âm ỉ cháy. Những cột khói vẫn bốc lên, nhưng yếu ớt, loang lổ như hơi thở cuối cùng của một con quái vật đã kiệt sức. Trong gần 3 giờ hỗn chiến toàn diện, cả hai siêu cường đã bắn ra hơn 700 quả tên lửa và mất tổng cộng trên 35 máy bay. Nhưng đến cuối cùng, không có chiến thắng, chỉ có những cánh dù đơn độc rơi xuống, những chiếc trực thăng cứu hộ quét đèn tìm người trôi nổi giữa biển và những ánh mắt trống rỗng trong khoang chỉ huy. Biển Đông chiều hôm ấy không còn màu xanh, nó khoác lên mình màu xám tro, lặng lẽ như một nghĩa địa khổng lồ. Và trong sự im lặng ấy, có một câu hỏi treo lơ lửng: con người còn tỉnh táo để dừng lại, hay sẽ tiếp tục biến thế kỷ này thành thảm kịch? 14 giờ chiều, Biển Đông sau cơn bão lửa đã không còn là biển nữa. Từ trên cao nhìn xuống, mặt nước loang loáng một màu đen kịt của dầu tràn. Những vệt dầu loang kéo dài hàng chục cây số, phản chiếu ánh nắng thành màu vàng đục quái dị. Trên đó, từng mảnh kim loại cháy dở nổi lềnh bềnh như những bóng ma trôi vô định. Tiếng gầm rú của động cơ phản lực đã im, chỉ còn tiếng cánh quạt trực thăng cứu hộ xé gió. Những chiếc MH-60 Seahawk của Mỹ và J-20 của Trung Quốc lượn vòng, quét đèn xuống mặt nước. Ánh sáng rọi qua lớp khói mỏng, chiếu lên những phao cứu sinh trôi lạc lõng. Có vài cánh tay vẫy yếu ớt, vài thân người nổi lên giữa sóng, nhưng phần lớn chỉ là những chiếc áo phao trống rỗng. Một phi công được kéo lên bằng dây cáp, toàn thân ướt sũng dầu loang, đôi mắt thất thần không còn tiêu cự. Người lính cứu hộ lắc vai hỏi: anh còn nghe thấy tôi không? Nhưng phi công ấy chỉ im lặng, miệng run run, không thốt nổi một lời. Trên bung tàu sân bay Mỹ, nửa hạm đội đã im lìm. Những chiếc F-A-18 còn nguyên vẹn đếm chưa đầy 2 bàn tay. Phần đuôi tàu cháy xém, khói vẫn bốc lên từ vết thủng khổng lồ. Các kỹ sư không còn chạy hối hả, họ ngồi bệt xuống sàn, dựa lưng vào vách thép nóng rẫy, đôi mắt mệt mỏi nhìn về phía chân trời. Ở phía đối diện, các căn cứ ven biển Trung Quốc chỉ còn là những đống bê tông gãy vụn, kho hậu cần bốc cháy suốt nhiều giờ, biến bầu trời thành màu xám chì. Những dãy công sự vỡ nát, trơ khung thép xoắn cong như bộ xương cháy đen. Lính cứu hộ Trung Quốc chạy trong làn khói tìm người còn sống sót dưới đống đổ nát, nhưng đa phần chỉ thấy im lặng. Vệ tinh giám sát toàn cầu ghi nhận, sau hơn 4 giờ hỗn chiến, khu vực trung tâm Biển Đông nóng hơn bình thường tới 35 độ C. Một lượng khói bụi khổng lồ bốc lên, bao phủ hàng trăm km vuông. Từ không gian, nơi này nhìn chẳng khác gì một vết sẹo lửa đỏ thẫm, cháy âm ỉ trên mặt đất xanh của trái đất. Các chuyên gia khí tượng cảnh báo, lượng khí thải và khói thuốc nổ từ hàng trăm quả tên lửa sẽ còn lơ lửng trong khí quyển nhiều ngày, khiến bầu trời khu vực ám một màu xám tro. Chiều hôm đó, mặt trời lặn xuống mà không để lại ánh vàng, chỉ có màu đỏ sẫm như máu loang. Không ai tuyên bố chiến thắng, không bên nào còn sức để ăn mừng. Cả Mỹ và Trung Quốc đều chìm trong sự im lặng. Những bản tin mật được gửi đi không còn nói về ưu thế chiến thuật hay chiến thắng công nghệ, mà chỉ ghi vỏn vẹn không còn khả năng tiếp tục chiến đấu. Và đó có lẽ là sự thật cay đắng nhất. Hai siêu cường với tất cả công nghệ tối tân, sau cùng cũng chỉ còn lại sự kiệt quệ tuyệt đối. Hơn 700 quả tên lửa đã được bắn, hơn 40 máy bay nằm lại đáy biển, ít nhất 5 tàu chiến bị hư hại nặng. Nhưng đổi lại,
Họ không giành được gì ngoài những vùng biển loang dầu và bầu trời mù khói. Một nhà báo quốc tế viết trong bản tin tối hôm đó, chiến tranh công nghệ không có kẻ thắng, chỉ có những kẻ sống sót. Và họ đều mang trong mắt mình hình ảnh của địa ngục. Hình ảnh cuối cùng từ vệ tinh cho thấy Biển Đông buổi tối hôm ấy sáng đốm bởi hàng trăm đám cháy nhỏ. Giữa những đám khói dày, vài chiếc trực thăng cứu hộ vẫn bay vòng vòng, quét đèn như những con mắt của Chúa, soi vào sự hoang tàn mà con người để lại. Khi khói tàn lắng xuống, chỉ còn lại một câu hỏi treo lơ lửng. Chiến tranh công nghệ với radar, tên lửa, máy bay tàng hình, vệ tinh, rốt cuộc có khiến con người mạnh mẽ hơn hay chỉ khiến cái giá phải trả trở nên khủng khiếp hơn? Không có câu trả lời, chỉ có dư âm nặng nề và một lời nhắc nhở lạnh lùng. Trong kỷ nguyên này, mỗi nút bấm có thể châm ngòi cho thảm kịch thế kỷ. Chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình dài, từ khoảnh khắc chiếc trinh sát cơ mất tín hiệu đến khi bầu trời Biển Đông rực đỏ và rồi chìm xuống trong tro bụi. Hơn 700 quả tên lửa, hàng chục máy bay, nhiều tàu chiến bị xé nát. Nhưng cuối cùng chẳng có kẻ thắng nào. Thứ còn lại chỉ là biển loang dầu, những xác tàu cháy dở và ánh mắt trống rỗng của những người sống sót. Câu chuyện này, dù là giả định, nhưng nó cho thấy một sự thật. Chiến tranh hiện đại không còn là vinh quang, mà là thảm kịch. Công nghệ càng khủng khiếp, con người càng dễ đánh mất chính mình. Các bạn nghĩ sao? Liệu một ngày nào đó, một sai lầm nhỏ thôi có thể biến cả khu vực thành biển lửa thật sự không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận để chúng ta cùng trao đổi. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video. Nếu thấy hay và muốn ủng hộ, đừng quên để lại một like, một đăng ký kênh để cùng nhau tiếp tục những hành trình mới. Thân ái, chào tạm biệt.